Ít phút nữa thôi mình sẽ flip through quyển sketchbook về chuyến đi Mông Cổ năm 2019 của mình. Tại sao 2019 mà đến năm 2021 mới flip through? Là bởi vì lười, bởi vì thiếu tự tin và bởi vì nhiều lý do khác nữa. Với không chỉ quyển sketchbook này đâu mà với các quyển sketchbook khác của mình thì thực ra mục tiêu cao nhất của mình không phải là vẽ làm sao cho nó đẹp, cho nó hoàn hảo, cho nó kiệt tác, mà mục đích chính là phải vẽ hết, vẽ không dở dang, just get things done. Và muộn còn hơn không, mình đã hoàn thành quyển này rồi. Chữ ký của những người đi cùng mình này, thực ra chỗ này phải thêm một chữ ký nữa, nhưng mà người bạn của mình đã không lên được máy bay và đi được cùng bọn mình, nên hẹn lần sau nha. Chị Hà, chị Mel, bạn hướng dẫn viên của tụi mình và chủ lái xe. Thực ra chỗ này mình định làm mục lục cơ, nhưng mà mình sẽ dành chỗ này để dán tranh từ một quyển sổ khác. Vâng, chúng đã được xé từ một quyển sổ khác và mục lục của mình được đẩy về cuối. Tại sao mình lại phải xé từ một quyển sổ khác? Là bởi vì mình sợ quyển này không đủ cho cảnh chuyến đi Mông Cổ. Thực ra mình sợ là đúng, bởi vì mình đã vẽ hết rồi và làm gì còn chỗ nào khác nữa đâu. Mình mang thêm một quyển nữa dự phòng. Và đây, thực ra cái đoạn này là được xé từ đây. Quyển này là cái quyển gọi là daily sketchbook của mình vào cái năm đó. Từ Hà Nội đến Mông Cổ thì không có chuyến bay thẳng, hình như bây giờ vẫn thế. Trong các điểm transit thì tụi mình chọn Hồng Kông. Đợt đó khá phức tạp. Đợt tháng 7, tháng 8 năm 2019 thì ở Hồng Kông có biểu tình, nên trước đấy thậm chí một tuần thì còn có những chuyến bay bị delay, có những chuyến bay bị hủy. Và đến sáng ngày đi tụi mình vẫn phải liên tục check báo đài thông tin xem cái chuyến bay của bọn mình có bị hủy không. Tất nhiên là không bị hủy rồi nên mới ngồi đây để mà vẽ vời được chứ. Từ Hồng Kông tới Mông Cổ thì tụi mình bay theo hãng Mias. Hãng này hình như là hãng duy nhất được vận hành bởi Mông Cổ thì phải. Dịch vụ của họ thì cũng ok, còn hướng dẫn viên thì ok, đẹp trai. Người Mông Cổ nói chung thì có cái nét khá là sắc. Mắt họ một mí và da họ ngăm, đâu đó khá giống người Hàn Quốc, nhưng mà thần thái thì sẽ khác. Tụi mình hạ cánh xuống Ulaanbaatar vào tầm buổi tối muộn, tầm 8-9 giờ gì đấy. Và lúc đấy thì toàn bộ thành phố đã tắt đèn, đóng cửa tối om rồi, nên là phải mãi đến tận sáng hôm sau tụi mình mới có thể nhìn thành phố ở trong ánh sáng. Đây là tòa nhà mà bọn mình thuê. Mình thuê một căn hộ giống với cả những căn hộ tập thể ở Hà Nội á, 4-5 tầng gì đấy, đi bộ, không có thang máy, không phải sơn mà là quét vôi, màu vàng vàng, trần thấp. Nhưng mà hiện đại hơn một chút xíu là cái cửa của nó sẽ có khóa vân tay hoặc là khóa số. Và thực ra chỉ có mỗi điều đấy là giống thôi. Còn kiến trúc của Mông Cổ, của thủ đô Mông Cổ, cũng như là cái không khí của thành phố thì khá là giống các nước Đông Âu. Nó không quá là sôi nổi như cái thành phố Đông Nam Á của mình. Mình và chị Mel, chị Mel là người đồng hành, có lẽ là người đồng hành lâu nhất trong chuyến đi của mình. Chị bay cùng mình từ Hà Nội tới Mông Cổ, sau đó thì bay lại về Hà Nội với mình. Mình và chị Mel quyết định là sẽ đi ăn ở một quán tên là Veranda. Quán này được rate rất là cao ở trên TripAdvisor cũng như là ở một số website khác. Họ bán đồ Âu và có một cái điểm là mình ấn tượng về quán này là họ làm đồ ăn kỹ, cẩn thận, chỉn chu. Món gì làm cũng có cái chất lượng rất là cao. Rượu hibiscus của họ, trà thì rất là thơm và màu đỏ đậm luôn, nhìn như là ly rượu vang á. Ở đây đương nhiên là mình không lên được cái màu đấy, hồi đấy mình vẫn gà. Mình không quan tâm nhiều đến sáng tối, và bức này thì mình vẽ ngay tại quán. Có một điểm ngốc nghếch mà mình đã làm trong với chuyến đi này, đấy là mình đã đặt nhầm vé. Mình đặt nhầm vé ngày đi sớm 2 ngày so với dự kiến. Thế nên là thành ra mình với chị Mel có khoảng hơn 2 ngày để lêu hêu khám phá thành phố. Và tụi mình tận dụng thời gian bằng việc là đặt một cái chuyến day trip ra ngoại thành, để ra ngoài thiên nhiên để trải nghiệm thử xem sao. Bởi vì ở trên mạng thì review của mọi người về những cái chuyến đi road trip của Mông Cổ ấy là đường thì sóc lắm, bạn cầm chai nước bạn cũng sẽ bị đổ rồi các thứ. Và tụi mình khẳng định là những cái review đấy rất là đúng. Tuy nhiên thì còn một phần khác, đó là những cảnh đẹp của chuyến đi sẽ làm cho chúng ta quên hết những cái ổ gà, những cái sóc đấy đi.
Day trip của tụi mình thì tiến về phía thảo nguyên, về phía công viên quốc gia Terrell. Và trong cái chuyến đi đấy thì có một số những cái điểm mà mình có thể dễ dàng tìm những hình ảnh ở trên Google, ví dụ như là đá con rùa, tu viện, tượng Thành Cát Tư Hãn, các thứ. Nên mình lựa chọn ghi lại một số những cái hình ảnh mà mình khó có thể tìm thấy ở trên mạng. Đây là lần đầu tiên mà tụi mình được nhìn thấy những cái khung cảnh và những cái dạng địa hình như thế này. Thế nên là tụi mình đã chụp không biết là bao nhiêu những bức ảnh, và có những khung cảnh mà mình nghĩ là mình sẽ không bao giờ quên được. Nhưng mà thực tế là mình đã quên rất nhiều. Mỗi khi mà xe mà đi qua một khúc cua là tụi mình lại ngạc nhiên, bởi vì lại nhìn thấy một cái dạng địa hình mà tụi mình chưa từng thấy bao giờ. Những cái ngôi nhà này, những cái trắng trắng này là những cái túp lều kia của người Mông Cổ, của dân du mục. Và trong cái ngày hôm đấy cũng là cái ngày đầu tiên mà mình cùng với chị Mel đã được bước chân vào gear của người Mông Cổ. Lều của họ trong không gian là hình tròn nha. Ở giữa thì sẽ có bếp sưởi, còn ở xung quanh cái không gian hình tròn đó thì thường người ta sẽ bố trí giường để cho khách du lịch này, hoặc là giường, tủ, bàn ghế gì đấy cho chính những cái thành viên của gia đình du mục người Mông Cổ. Có một số gia đình thì họ nấu luôn ở trong lều ở gần cửa này. Đây là bạn hướng dẫn viên. Hướng dẫn viên ở Mông Cổ thì mình thấy hầu như là khá trẻ và thường là tốt nghiệp trường du lịch, ngành du lịch hoặc là ngành ngôn ngữ đi ra. Như bạn hướng dẫn viên day trip này, hồi đấy bạn ấy mới có đại học năm 2, năm 3 thôi hay sao á. Quay lại với thành phố Ulaanbaatar, thủ đô, nơi bọn mình không có gì ngoài thời gian và sự rảnh rỗi. Thì đây là khuôn viên tầng 1 của đây là khuôn viên tầng 1 của bảo tàng khủng long. Mình chưa nhìn thấy khủng long bao giờ, mình chưa nhìn thấy xương khủng long bao giờ. Nên đây là một trong những bucket list mà mình chắc chắn là mình phải làm khi tới Mông Cổ. Hy vọng là xương của T-Rex có thể dễ dàng nhận ra được. Ở đây thì bảo tàng cho phép chụp ảnh, nhưng mà muốn chụp ảnh thì phải thêm 5 đô hay sao ấy, cho nên là ok, tôi không nộp 5 đô đâu, tôi sẽ ngồi tôi vẽ. Bức hình này mình vẽ ngược sáng, một sự nỗ lực vô cùng. Cái đoạn trắng trắng này mình nói về dụng cụ một chút. Mình dùng cái chặn màu khá là hay ho này. Có thể là một vài bạn cũng đã biết là mua ở đâu, hoặc là hỏi mình riêng mình sẽ nói cho. Cái chặn màu này khá là hay ở chỗ là nó có một cái ngòi cỡ nhỏ nhỏ tầm 0,1, 0,05 gì đấy, và mình có thể viết nhờ bút vậy. Và khi mà đóng nắp thì cái phần kim này nó sẽ chui vào đây và khiến cho cái phần keo ở đây nó không bao giờ bị bám lại và mà bị khô. Rất là hay. Đó, mình thì cũng chưa trải nghiệm đủ các loại chặn màu bao giờ, nhưng mà loại này thì thực sự là một sự khai sáng với mình. Và đến bây giờ thì mình vẫn không nghĩ là mình sẽ dùng một loại keo chặn nào khác. Đối với mình lúc đấy thì cái lọ keo này cực kỳ là thần thánh, cho tới khi mình biết đến một dụng cụ khác, đó là liner màu trắng. Nhưng mà tất nhiên mỗi một cái sẽ dùng ở một trường hợp khác nhau. Lúc này đây thì mình đang ngồi ở trong một quán cà phê tên là Super Size Coffee. Tất nhiên mình không gọi một cốc cà phê nào cả, mà mình phải tranh thủ uống các loại sinh tố hoa quả của vùng ôn đới, bởi vì chúng rất là rẻ. Mình uống một cốc sinh tố Việt quất to đùng. Hồi này thì mình mới học màu nước, mình mới luyện tập màu nước, nên bây giờ mà nhìn lại cái bức hình này thì mình có thể chỉ ra 1001 lỗi. Mà tất nhiên là mình sẽ không nói về cái vấn đề đấy bây giờ. Hồi đấy thì khi mà ngồi tại quán này và nhìn ra ngoài và ngắm ánh mặt trời của buổi gần cuối chiều làm cho những tòa nhà nó đổ bóng, thì mình ngay lập tức bị cuốn hút bởi một cái khung cảnh mà nó có nhiều layer này, có sự tương phản cao, như là có những cái chi tiết rất là sinh động. Và đến bây giờ mình vẫn nhớ lại cái cảm giác của mình khi mà mình ngồi ở tại quán cà phê đấy với chị Mel. Mình lúc đó mình cứ háo hức mãi, là mình nghĩ là mình sẽ phải làm thế nào để mình diễn tả cái khung cảnh trước mặt lên trên tranh. Những người đồng hành trong chuyến đi của mình: chị Hà, chị Mel, chú tài xế và bạn hướng dẫn viên Gira. Chị Mel chân chị rất dài. Chị Hà một nhân vật mới xuất hiện từ đêm hôm trước. Sau chuyến bay từ Nhật, chị chỉ mang theo một cái vali size cabin và
trong vali đấy chị mang theo đủ đồ cho cả 7 ngày, và mọi người xin cái gì chị cũng cho và hỏi cái gì chị cũng có, thực sự rất đỉnh cao luôn. Tâm trạng của bọn mình cái hôm đó thực ra khá là phức tạp, bởi vì ngoài cái việc mà bọn mình háo hức vì chuẩn bị được tiến vào thiên nhiên, tiến vào tự nhiên để được làm cái điều mà bọn mình vẫn đang mong chờ, đang háo hức, thì tụi mình cũng có hơi trùng xuống, bởi vì người bạn của mình, thành viên thứ tư trong chuyến đi của tụi mình, vẫn chưa lên được máy bay và gặp một số trục trặc và chưa thể tham gia cái chuyến đi với bọn mình. Chuyến xe của tụi mình sẽ kéo dài 7 ngày, tiến vào trong tự nhiên. Và cái xe này thực ra là xe buýt của Nga, rất to, không gian ở trong cực kỳ thoải mái luôn, có thể chứa được một huyện đồ luôn á. Và trước mặt của bọn mình hầu hết trong chuyến đi đều là những con đường và những khung cảnh khác nhau hiện ra liên tục. Vì chuyến đi này thì sẽ tiến về phía nam và hướng vào sa mạc, nên không phải là càng đi thì sẽ càng nhìn thấy màu xanh, mà càng đi thì sẽ càng nhìn thấy màu xanh chuyển thành màu vàng và màu nâu. Hơi khác với cả chuyến đi sang Terrell, càng đi sẽ càng nhìn thấy màu xanh. Đây là đi về phía thảo nguyên này, đi về phía sa mạc này. Và cỏ thì sẽ thưa thớt dần, và cỏ thì sẽ không còn xanh nữa, màu sẽ ỉu ỉu dần, úa dần. Biển báo này thì ở Việt Nam mình chưa gặp bao giờ, nhưng mà ở Mông Cổ thì mình gặp rất nhiều luôn. Đây, điểm đến đầu tiên, điểm dừng chân đầu tiên, buổi tối đầu tiên, buổi hoàng hôn đầu tiên ở tại ngoài kia. Tụi mình sẽ ngủ trong cái lều này buổi tối hôm đó này. Mình đứng ở giữa đây và phóng tầm mắt ra xung quanh bốn phương tám hướng, tất cả đều là đường chân trời, không một ngôi nhà, không một tòa nhà cao tầng, không một cái cây nào hết, chỉ có một vài chú lạc đà thôi. Và một cảm giác mà mình cũng chưa bao giờ có. Bốn phía chẳng có gì, chỉ có đường chân trời thôi. Mình vẽ khung cảnh này trong lúc đang chờ đồ ăn tối. Bạn hướng dẫn viên có chỉ cho bọn mình một mẹo, đấy là hãy ngắm nhìn mặt trời, màu sắc của nó, để biết được là hôm sau sẽ nóng hay lạnh, sẽ nắng hay mưa. Nếu mà mặt trời rất là đỏ nghĩa là hôm sau là một ngày rất là nóng. Lúc đấy thì hôm đấy mặt trời không được đỏ lắm, cũng bình thường thôi. Đây là khung cảnh mây mù này. Khung cảnh mây mù ở Mông Cổ khá là hiếm thấy đấy, vì đặc sản ở Mông Cổ là một bầu trời cao, trong xanh. Và khung cảnh mờ mịt, ảm đạm này là lần duy nhất mà mình thấy được trong toàn bộ chuyến đi, như một buổi sáng thôi hay sao á. Và trong chuyến đi này mình cũng được trải nghiệm thực tế cái cảm giác mà ánh nắng mặt trời có thể ảnh hưởng trực tiếp đến tâm trạng của mình ra sao. Trong phần lớn chuyến đi thì mình ngồi ở trên xe và mình gần như là cứ đi ở ngoài đường thôi á, nên cứ có hôm nào mà có ánh nắng thì bọn mình đều rất vui, tràn đầy năng lượng, nói chuyện díu dít suốt ngày, gần như là không bao giờ mệt mỏi luôn á. Nhưng mà sáng hôm này thì thực sự cái bầu trời âm u đã làm cho tâm trạng của mình trùng xuống và ỉu đi rất là nhiều. Bầu trời đêm ở ngoài kia như thế nào? Vâng, tất nhiên rồi, không có điện, không có ô nhiễm ánh sáng, thì cứ đến khi mà nắng tắt, ánh sáng mặt trời tắt một chút, tầm khoảng 8 giờ, 8 rưỡi gì đấy, và khi ta ngẩng đầu lên thì trên đầu là một bầu trời đầy sao, và một lúc thì sẽ nhìn thấy được cả dải ngân hà luôn. Có hai điều làm mình ngạc nhiên. Điều thứ nhất đấy là mình đã từng nhìn thấy một bầu trời đầy sao rồi, hồi mà mình đi Cô Tô, hồi đấy Cô Tô còn chưa có điện cơ. Thì cái bầu trời sao đấy đã gây ấn tượng với mình rất mạnh, và mình nghĩ là cùng lắm được bầu trời sao chỉ như thế thôi. Nhưng mà khi mà đến Mông Cổ thì mình mới thấy là cái bầu trời sao, combo bầu trời sao cộng với cả một không gian thoáng đãng và không có vật gì che chắn, nó lại là một trải nghiệm ở một tầm khác. Vâng, và một cái điều khiến cho mình cảm thấy ngạc nhiên thứ hai, đó là chỉ tới ngày thứ hai, thứ ba thôi mình đã vô cảm với bầu trời sao này. Cứ đến khi nắng bắt đầu tắt là bọn mình sẽ chăm ngoan, chuẩn bị ăn tối, đánh răng, dưỡng da, đi ngủ, chứ bọn mình sẽ không quan tâm đến bầu trời sao nữa, để sáng hôm sau khi mà nắng vừa lên thì tụi mình cũng sẽ muốn tỉnh dậy và muốn mở mắt. Một cái nhịp sinh hoạt. Ok. Đây là không một ký ức khác mà mình muốn lưu giữ. Trong cái chuyến đi Terrell trước, chuyến đi day trip hôm trước, thì có một địa điểm là tới một tu viện, một ngôi đền. Thì tại tu viện, tại ngôi đền đấy có một cây cầu và một con chó. Cây cầu này thì
mình cũng chả hiểu cái chữ Mông Cổ này nghĩa là gì đâu, nhưng bạn hướng dẫn viên có nói là chỉ cần bước qua cây cầu này nghĩa là mình đã bước qua một cái thế giới bên kia. Mình không biết bên kia là bên gì nữa, nhưng mà khi mà mình xuống thì tụi mình đã không đi theo cái đường này ra mà mình lại đi một cái đường khác, nên cũng không biết là đến bây giờ mình đã quay lại thế giới gọi là bên này chưa. Còn chú chó này khá có duyên. Chú chó đi theo tụi mình suốt từ ngoài cổng vào, đi qua các lối đi qua những khu vườn và đi theo bọn mình lên trên những bậc thang để tới tu viện, và đi theo tụi mình mãi cho đến khi tụi mình đi lên xe rồi và rời tu viện một đoạn, chú chó vẫn đi theo. Đây là đường ra khỏi thung lũng Yo. Trời ơi, lỗi của tôi, những cái lỗi mà tôi không thể sửa được với tranh màu nước. Bầu trời xanh ngắt, đây mới là bầu trời đặc sản của Mông Cổ. Tất nhiên không phải đặc sản cái kiểu loang lổ này, đặc sản kiểu thô ráp này, mà đặc sản nó tinh tế hơn. Trước đấy khoảng tầm 30 phút hoặc là 1 tiếng thì ở đây mưa sùi sụt luôn, nhưng mà chỉ sau đó một chút là nắng bừng lên, và thảm thực vật và cái màu bố trí của tự nhiên khiến cho mình rất ấn tượng, và mình ghi nhớ nó trong đầu để có thể tái hiện lại càng sớm càng tốt. Nên màu nó chính thức là như thế này luôn, nó hơi vàng vàng mà lại hồng hồng đỏ đỏ. Mình cũng không biết nó là từ cây gì hay là từ cái gì nữa, bởi vì đây chỉ là cái đường ra thôi. Mình nghĩ là về màu thì chắc là nó cũng tái hiện được khoảng 70-80% thực tế đó. Vâng, trái tim của chuyến đi. Xin giới thiệu, trung tâm của chuyến đi, mục đích của chuyến đi sa mạc Gobi sẽ bắt đầu từ đây cho đến tít về phía xa. Tụi mình ngồi trên lưng của mấy em lạc đà này đi một đoạn cho đến dưới chân của đồi cát. Mặt của mấy bạn lạc đà thực ra cứ ngộ ngộ mà kiểu tấu hài á. Bướu của chúng nó cũng rất là sinh động, nó không thẳng đứng lên đâu mà nó sẽ nghiêng ở phía này hoặc là nghiêng ở phía này đó. Và khi mà cưỡi lạc đà tới chân cồn cát, đồi cát rồi thì tụi mình làm gì, tụi mình leo lên trên đỉnh của đồi cát tầm khoảng 200-300 mét gì đấy, đúng không nhỉ? Chắc thế. Và tụi mình tất nhiên rồi nhận ra là sức khỏe, sức bền của tụi mình mới thê thảm đến mức nào. Đứa nào cũng leo lên được nhưng mà thở hổn hển, đặc biệt là mình. Trong khi những người con của Mông Cổ thì họ chỉ cần mất 15-20 phút thôi, họ đã leo lên đỉnh rất vui vẻ. Họ còn đi xuống một đoạn, đi lên một đoạn nữa, không cần nghỉ ngơi gì hết. Và tại đỉnh của đồi cát thì ngoài chụp ảnh 8.300.000 kiểu ảnh thì mỗi đứa tụi mình cũng lấy một chút cát của sa mạc Gobi để mang về làm kỷ niệm. Và tại trên đỉnh của đồi cát và phóng tầm mắt ra xa thì tụi mình thấy những đồi cát khác, những đồi cát ban đầu của Gobi, và những đồi cát đấy sẽ trải dài xa mãi xa. Đây là cừu nha, cừu phải chú thích vậy bởi vì mình vẽ nó thành con gì á, nó không được giống con cừu. Bức tranh này liên quan tới tấm hình này. Biển báo trước mặt sẽ có động vật chắn đường, động vật ngáng qua, động vật đi lại. Nhưng mà mình thấy cái biển này thực ra nó cũng không có nhiều ý nghĩa lắm, tại vì xe không dừng, xe thì vẫn đi, cừu cũng không tránh. Xe đến đây thì cừu vẫn đang gặm cỏ, xe đến đây thì xe vẫn không giảm tốc độ, mà cừu thì vẫn không tránh ra, mà phải khi xe đến sát đến đây cơ thì cừu mới bắt đầu nhảy nhót sang xung quanh. Cả một bầy cừu to đùng luôn á, và phải đến mấy trăm con nhảy ra xung quanh. Và khi mà xe đi qua thì tuyệt nhiên không có một con cừu nào bị cán cả, và cừu lại quay trở lại con đường để gặm cỏ tiếp. Và đấy là một cái sự phối hợp mình thấy khá là ăn ý mà không cần cái biển báo kia. Bức hình này đúng kiểu đường là do mình mà ra. Ở ngoài thảo nguyên thì chẳng phải chỗ nào cũng có đường được, và xe thì thường là dựa theo cái vết xe của xe trước và đi vào. Còn nếu mà chỗ nào không có vết bánh xe của xe trước thì xe phải tự đi thôi. Cuối của những con đường này là những căn nhà, những căn lều gear mà tụi mình sẽ ở lại đêm hôm đó, chiều tối hôm đó. Và đây là những chú ngựa của gia đình họ. Hầu hết chuyến đi trước mắt tụi mình chỉ toàn đường mà thôi. Niềm vui, sở thích của những lái xe đua xe. Mình nghĩ là họ đã lái xe cho những cái cung đường này chắc phải tầm hàng trăm lần rồi, nên là
nhìn họ cho nhau ngửi khói, ngửi cát cũng vui. Ở đây thì cũng có một sự thay đổi về chỗ ngồi của mình. Lúc trước thì mình toàn bẽn lẽn ngồi ở phía ghế của hành khách, hàng ghế thứ hai, nhưng mà ở đây mình đã leo lên ngồi cạnh chú tài xế. Đây là mini Gobi này, gọi là mini Gobi bởi vì tiểu Gobi á, là bởi vì đây là một sa mạc nhưng mà tất nhiên nó nhỏ hơn sa mạc Gobi rất là nhiều lần. Nhưng mà mình không quan tâm đến cái sa mạc đấy lắm, mà ở đây mình muốn lưu lại cái ký ức của mình về bóng của một đám mây. Phải ở một cái khung cảnh mà nó khá là thưa, khá là phẳng và cực kỳ nắng và rất là rộng thì nguyên một đám mây mới có thể in hẳn bóng của nó lên mặt đất được, nên là mình muốn giữ lại cái ký ức đó. Đây lại là một dạng địa hình khác. Bức tranh này là một trong những bức tranh mà mình thích nhất ở trong quyển sketchbook này. Tâm trạng của mình lúc này có lẽ là đạt đến trạng thái viên mãn nhất và hạnh phúc nhất trong cả chuyến đi. Không biết có phải là bởi vì trong suốt 6 ngày mình đã không sờ vào, không tiếp xúc với sóng điện thoại, sóng internet hay không. Mình cứ ngồi đây và mình nhìn những túp lều, mình nhìn những chú ngựa, mình nhìn vườn cải, mình nhìn bầu trời, mình nhìn thảm cỏ và mình cứ nhìn vậy thôi. Gia đình du mục này có cái nếp sống cũng rất là đặc biệt. Họ mỗi một mùa thì họ lại chuyển đến một nơi khác nhau để họ ở. Thì lúc này là khoảng tháng 9, sắp hết mùa hè rồi, chẳng bao lâu nữa họ sẽ hạ những cái lều này xuống và dẫn theo đàn ngựa của họ đến một nơi khác và lại dựng lều để ở hết mùa thu, và đến hết mùa thu thì họ lại hạ lều và đến một nơi khác để ở mùa đông. Đây là phía trong lều của họ, phía trong cái lều chính. Lều này thì có bàn thờ này, có một chút, có cái phích nước này, có dụng cụ làm bếp và có giường của người bà, của người cao tuổi nhất trong gia đình. Cái bếp sưởi như cấu tạo của phần lớn các gear mà mình nhìn thấy thì cũng vẫn ở giữa của cái gear này, giữa của cái lều này và nối lên trên đây. Đây. Đó. Tất cả các gear mình thấy đều có một cái cấu tạo như thế. Đây là mình cùng bầy ngựa của gia đình họ. Chả giống mình lắm. Gò má mình không cao như này và mắt mình không xếch lên như thế này, nhưng mà một nỗ lực của mình trong việc vẽ khuôn mặt người. Đây là chú ngựa mà mình sẽ cưỡi. Đây là hai bức hình tâm linh này. Em gái mình thì thích bức hình này nhất. Đây là Uvu, một dạng đá cầu nguyện của người Mông Cổ. Ở cái que, cái cọc này thì họ sẽ treo lên những cái dải khăn màu. Nó khá là giống 5 màu của cờ ngựa gió của Tây Tạng á. Còn những hòn đá này là gì? Mỗi một người khi họ muốn ước cái gì thì họ sẽ cầm một hòn đá lên và họ ném vào cái đống đá này, và họ trước khi đó thì họ ước một điều ước, và sau khi mà họ ném xong thì họ sẽ đi quanh chiều kim đồng hồ một cái số vòng bằng một cái số lẻ, và đôi khi thì họ còn để lại tiền, họ để lại những cái vật quý giá ở xung quanh đây nữa. Ở rải rác khắp Mông Cổ mình vẫn thấy những uvu này, những khối đá cầu nguyện này. Đây là trò chơi và là đôi khi nó cũng là một trò chơi tâm linh liên quan đến bói toán. Đây là 4 cục xương mắt cá của 4 loài động vật phổ biến nhất Mông Cổ là đà, ngựa, dê, cừu thì phải. Đôi khi thì họ cũng sẽ thay bằng 4 loại xương mắt cá của cùng một con hoặc 2 con, chứ cũng không hẳn là lúc nào cũng là 4 loại con khác nhau. Tuy nhiên thì người ta hiểu là 4 loại xương này sẽ là của 4 con khác nhau, và tùy vào luật chơi cũng như là tùy thuộc vào kiểu bói toán mà chúng sẽ có ý nghĩa khác nhau. Ví dụ như một kiểu bói toán là mình cứ tung lên, mình sẽ coi như là mỗi một cái cục xương này là một cục xúc xắc chẳng hạn, và mỗi một cái sự kết hợp này sẽ có một cái ý nghĩa khác nhau. Mẹ con nhà bò yak mà mình thấy ở trong thung lũng Yo. Nếu đi khắp Mông Cổ thì thi thoảng mình sẽ nhìn thấy những ngôi nhà nho nhỏ bé nhỏ ở trên đường đi, những ngôi nhà mà xung quanh chẳng có gì, rất xa kia, rất xa cái nơi mà mình sống, những nơi mà các gia đình sống, cứ nằm trơ trọi ở giữa đồng không mông quạnh không à. Và những ngôi nhà thường là rất màu sắc. Đó là gì? Đó chính là nhà vệ sinh đấy ạ. Người ta sẽ đào những cái hố ở dưới này và nó sẽ cách cái gear, cái lều của cái lều chính khá là xa. Có lẽ là để ngăn cách mùi chăng.
3 bức vẽ cuối cùng thì được hoàn thành năm 2021. Mình có một cái rào cản, đặc biệt là khi mà đến bức tranh này, đó là mình muốn vẽ lại bức tượng Thành Cát Tư Hãn mà không có cái cảm giác về kim loại hay là cái cảm giác về tượng nó quá là rõ ràng. Cộng với cả cái việc mà bức tượng có quá nhiều chi tiết khiến cho mình hơi rén vào những năm trước. Nhưng mà đến năm nay thì tự nhiên mình có cảm giác là mình muốn cầm bút và cuối cùng mình đã hoàn thành nó. Ẩm thực đồ ăn của Mông Cổ thực ra cũng không có quá nhiều đặc sắc, nhưng mà mình đã được ăn một bữa sáng, một bữa trưa và một bữa tối cũng coi là khá đặc trưng. Bữa sáng thì có trà sữa này đặc biệt ở chỗ là sữa này sẽ là sữa mà thường được vắt trực tiếp từ ngựa mà gia đình người Du Mục nuôi, thế nên là nó sẽ có cái mùi nó hơi lạ một chút. Nhưng mà nếu mà ai từng đi Tây Tạng rồi hoặc là đi Sangria thì có thể là đã uống cái loại trà này rồi, và uống nhiều thì mình có thể sẽ thích đấy. Còn loại bánh này thì cái cách làm lại na ná là giống với cả bánh donut, ăn cũng ok và ăn với cả trà sữa này rất là ngon. Đây là phần sườn cừu. Khẩu phần của người Mông Cổ ăn thực sự rất lớn. Mình vào nhà hàng và mình gọi một cái phần ăn trên menu họ khẩu phần như là bằng này chẳng hạn, thì thực ra khi mà họ bê ra khẩu phần nó bằng này, gấp đôi, kiểu thế. Tức là thay vì ảnh nó là một cái sự làm quá lên của khẩu phần, thì ảnh nó lại là một sự khiêm tốn hơn của khẩu phần. Món này có lẽ là cái món đặc sắc nhất của người Mông Cổ, đó là món thịt nướng tổng hợp, có thể coi là như thế. Người ta sẽ để thịt bò hoặc thịt cừu gì đấy, sườn gì đó ở phía dưới, và ở trên họ sẽ phủ rau củ lên và họ nướng bằng than. Có lẽ cái món ăn này nó sẽ hợp với cả người ở Thảo Nguyên, tại vì họ sẽ cần nhiều đạm để họ sống, cũng như là ở địa hình Mông Cổ thì cũng khá là khó để trồng các loại rau. Tuyết bao phủ mùa đông thì họ cũng khó trồng rau, thế nên họ chỉ có thể trồng khoai tây và họ sẽ khai thác thịt từ gia súc mà thôi. Chảo đồ nướng này được làm bởi chú lái xe trong cái đêm cuối cùng mà tụi mình ở ngoài Thảo Nguyên, ở ngoài tự nhiên. Một khung cảnh cuối cùng, một khung cảnh vườn hoa cải. Thực ra đây không phải quá cái gì đã quá đặc sắc của Mông Cổ, tại vì đây là con người trồng chứ cũng không phải là tự nhiên. Và cũng có nhiều ý kiến cho rằng là trồng hoa cải thì sẽ làm cho đất bị cằn cỗi, làm cho đất bị hỏng hoặc gì đó. Đây, vườn hoa cải này chính là vườn hoa cải ở đây. Tuy nhiên thì mình vẫn muốn lưu giữ lại cái vẻ đẹp của vườn hoa cải, bởi vì hôm đấy mình đã rất sửng sốt trước cả một vườn hoa cải rộng lớn. Hết rồi nè, cảm ơn mọi người đã xem đến đây. Đây là chiếc xe buýt đã gắn bó với bọn mình trong suốt hành trình 7 ngày. Và mình có một số chú thích. Một số chú thích đến sau này mình sẽ không quên. Phần lớn các tranh của trong quyển sổ này thì được vẽ năm 2018 trong chuyến đi hoặc là sau chuyến đi khoảng một vài tuần. Một số tranh thì một hai tranh gì đấy, như hai bức này chẳng hạn thì như được hoàn thành 2019, đoạn này trở về trước 2018, và 3 bức này thì được hoàn thành năm 2021. Nếu mà nói về sự thay đổi của mình trong nét vẽ thì thực ra mình cũng thấy có sự thay đổi. Thứ nhất là về mặt kỹ thuật, thực ra có thể là mình cũng đã lên tay một chút xíu, mình đã biết phân tách mảng, mình đã biết vẽ những cái chi tiết kỹ hơn, mình không sợ nữa, và mỗi một bức hình với bức tranh mình có thể phân tích là mình vẽ như thế nào. Tuy nhiên mình cũng có thể thấy là mình cảm giác là cái sự phóng khoáng của mình nó cũng đã bị mất đi, và mình đâu đó mình trở nên cẩn thận và mình run hơn, mình rén hơn. Ví dụ như là những cái mảng nó rất là phóng khoáng như thế này, ở những tranh này nó lại không còn nữa. Tất cả mọi thứ nó đều rất là kỹ, kiểu như vậy. Nó có cái phong cách tranh minh họa nó nhiều hơn đó. Nhưng mà nhìn được sự thay đổi và có thể là một sự trưởng thành của mình trong nét vẽ cũng là một điều thú vị. Và sau này có lẽ mình sẽ nhìn lại, mình lại có thể nhìn thấy những cái kết luận khác nữa. Vậy ha. Chia sẻ một chút về công cụ, về dụng cụ, về hành trang của mình đang đi vẽ. Thì trước hết là sketchbook này. Một hãng của Trung Quốc mà giá nó cũng khoảng tầm, hồi đấy mình mua là khoảng hơn 100.000 quyển này thôi. Và đến bây giờ thì điều mình nối tiếc nhất là mình đã không mua luôn 10 quyển kể từ khi mình nhìn thấy quyển sketchbook này.
chất lượng giấy của nó có lẽ là không quá xuất sắc, nhưng mà nó cứng này, nó dày vừa đủ và nó thấm nước, cái độ thấm nước của nó cũng vừa đủ để cho mình có thể vẽ chồng lớp, nhiều lớp mà không quá đục, và mình có thể vẽ hai mặt bình thường. Quyển này thì ở Hà Nội mình có thể tìm thấy nhiều hơn, nhưng mà thực ra chất liệu giấy này có lẽ không hợp để vẽ màu nước lắm, nó khá là thấm. Túi bút mình mang đi gồm có bút lông, bút line, bút chì nữa. Màu thì hồi đấy lựa chọn của mình duy nhất là Leningrad, bởi vì đấy là hộp màu duy nhất mà mình có. Kèm theo đó là một cái palette cũng khá to, vì ai đó đã khuyên mình là vẽ phong cảnh hãy dùng một cái palette thật là to vào. Nhưng đến bây giờ nếu cho mình làm lại, mình sẽ thay thế cái combo này bằng một cái combo pan màu trên palette, nó gọn gàng hơn như thế này. Thì cả chuyến đi đâu đó chỉ cần mang như thế này thôi là đủ. Vậy ha.